Mẹ vì muốn rèn luyện tính cách độc lập cho tôi nên từ nhỏ đã rất kiệm lời với tôi. Mỗi lần nói chuyện chưa bao giờ vượt quá 3 chữ. Tôi gửi cho bà bảng điểm đứng nhất lớp. Bà chỉ trả lời một chữ, 1. Tôi báo cáo bảng chi tiêu mỗi tháng. Bà đáp lại, đã nhận. Ngày đầu nhập học đại học, tôi lỡ tiêu nhiều hơn 3 hào. Mẹ bỗng nhiên gửi cho tôi một dấu hỏi. Tôi lập tức hoảng hốt, vội vàng giải thích, mẹ ơi, xin lỗi con không tiêu bừa đâu, chỉ là giá băng vệ sinh tăng rồi nên con mới phải tiêu thêm 3 hào. Rất lâu sau, mẹ vẫn không trả lời. Suốt 1 tháng sau đó, mẹ cũng không gửi tiền sinh hoạt cho tôi nữa. Bất đắc dĩ tôi phải đi tìm việc làm thêm, nhưng ngay ngày đi phỏng vấn tôi lại bị bắt cóc. Không đòi được tiền thì tao moi thận mày ra bán. Tôi vừa khóc vừa cầu cứu mẹ. Mẹ ơi, con bị bắt cóc rồi cứu con với. Tin nhắn vừa gửi đi, bên kia lập tức hiện lên dòng chữ đang nhập. Nhưng giây tiếp theo, mẹ chỉ trả lời dấu chấm. Tôi hoảng loạn định gửi thêm một tin nữa nhưng điện thoại đã bị tên tóc vàng bắt cóc tôi giật mất. Hắn nhìn chằm chằm chuỗi dấu chấm lửng kia, tức đến phát điên. Bóp cổ tôi, gằn giọng, con nhỏ này dám chơi tao à? Đây là mẹ ruột của mày thật à? Nghe nói mày bị bắt cóc mà bà ta chỉ gửi cho mày dấu chấm lửng. Cảm giác ngạt thở ập đến. Tôi điên cuồng vùng vẫy, nước mắt rơi xuống nền đất. Phải, bà ấy đúng là mẹ tôi. Tôi khó khăn nói. Tên tóc vàng thấy tôi không giống đang nói dối, liền quăng tôi xuống đất, toàn thân đau nhức. Tôi cố gắng bò dậy co ro nằm trên nền. Tên tóc vàng và tên gầy cầm điện thoại của tôi không ngừng lật xem tin nhắn giữa tôi và mẹ. Đệt, đúng là mẹ ruột thật. Bà mẹ này không biết gõ chữ à? Toàn gửi dấu hỏi với dấu chấm than là ý gì vậy? Tên gầy có chút cảnh giác nhìn tôi. Những ký hiệu này ở nhà mày có ý nghĩa đặc biệt gì không? Mẹ mày gửi dấu chấm lửng chẳng lẽ là muốn báo cảnh sát? Cổ họng tôi khô khốc. Từ nhỏ tôi đã là đứa trẻ cực kỳ tò mò nhưng mẹ lại rất ghét điều đó. Để đối phó với tôi, mỗi lần bà chỉ tiện tay gửi một ký hiệu, tôi thi được hạng nhất, bà chỉ gửi cho tôi một chữ A, không thêm một câu khen nào. Tôi gửi bảng chi tiêu mỗi tháng, bà chỉ trả lời một dấu để biểu thị đã biết. Lần này tôi chỉ tiêu nhiều hơn 3 hào, mẹ đã thẳng tay khóa sạch số dư trong thẻ người thân của tôi. Không có ý nghĩa đặc biệt đâu, chỉ là bà ấy thấy cạn lời thôi. Tên tóc vàng nghe xong cũng cạn lời, tức giận đá tôi một cú thật mạnh. Đệt, lần đầu gặp cái kiểu quái thai thế này, tôi đau đến co quắp. Mẹ tôi không phải quái thai, bà là giáo viên. Đối với học sinh của mình, một bài toán bà có thể giảng đi giảng lại cả tiếng đồng hồ, nhưng đối với tôi, bà luôn tiếc từng chữ. Tên tóc vàng và tên gầy rõ ràng không còn nhiều kiên nhẫn. Chúng túm tóc tôi hung dữ nói, cho mày thêm một cơ hội, nếu không đòi được tiền, đừng trách bọn tao tiễn mày xuống gặp Diêm Vương. Trong góc phòng còn thoang thoảng mùi máu tanh, chúng thật sự đã từng giết người. Nhận ra điều đó, mặt tôi trắng bệch như tờ giấy. Tôi run rẩy bấm gọi cho mẹ. Chuông điện thoại vang lên rất lâu. Mẹ ơi, xin mẹ nghe máy. Tôi cắn chặt môi cầu xin mẹ hãy bắt máy. Tên tóc vàng cũng ghé sát lại cầm con dao lắc lắc trước mặt tôi. Ngay khoảnh khắc mũi dao rạch qua má tôi, điện thoại cuối cùng cũng được kết nối. Tôi mừng rỡ trong lòng đưa màn hình cho tên tóc vàng xem. Hắn dừng tay ra hiệu cho tôi, nhanh chóng đòi tiền. Nhưng tôi còn chưa kịp mở miệng, ở đầu dây bên kia đã vang lên một chữ lạnh băng, nói, giọng nói đầy vẻ khó chịu vì bị làm phiền. Hốc mắt tôi nóng lên, nghẹn ngào nói, mẹ, con không lừa mẹ đâu, con thật sự bị bắt cóc rồi. Bọn chúng đòi 10 vạn, nếu không đưa tiền chúng sẽ bán thận của con, mẹ cứu con. Bên kia im lặng một lúc, sau đó vang lên một tiếng cười khẩy rất rõ ràng. Nói dối. Tôi lập tức hoảng loạn. Không, con không nói dối. Con hết tiền rồi nên ra ngoài tìm việc làm thêm, gặp phải kẻ lừa đảo chúng bắt cóc con. Tôi liều mạng giải thích vào điện thoại, cố gắng khiến mẹ tin mình, nhưng trong điện thoại chỉ vang lên những tiếng tút tút lạnh lẽo. Mẹ đã cúp máy, tôi không thể tin nổi. Nhìn chằm chằm vào màn hình, trên đầu vang lên tiếng cười chế giễu của tên tóc vàng. Tôi đột ngột ngẩng đầu lên, tên tóc vàng đã cầm cục gạch đập thẳng vào tôi. Trước mắt tôi bỗng tối sầm lại, cơ thể tôi dường như trở nên nhẹ bẫng. Tôi chậm rãi bay lên, tôi nhìn thấy tên tóc vàng đang dùng chân đá vào tôi, còn tôi thì nằm bất động. Hắn tức giận chửi rủa, đệt, lỡ tay đánh chết rồi, một xu cũng chưa lấy được, con nhỏ này chết rồi thì làm sao? Tên gầy liếc tôi một cái, âm u cười khẩy đầy ẩn ý. Tôi sợ đến run rẩy khắp người, miệng gọi bố mẹ, không ngờ ngay giây sau ước mơ thành thật, tôi thật sự nhìn thấy bố mẹ tôi. Tôi vui mừng lao tới. Bố mẹ con về rồi, nhưng bố mẹ không có bất kỳ phản ứng nào. Đúng rồi, tôi đã chết, bố mẹ không nhìn thấy tôi nữa. Nghĩ đến đây, tôi buồn bã lau nước mắt. Bên tai vang lên giọng của bố, con gái vừa gọi cho em à? Mẹ đang tưới hoa chỉ một tiếng. Nó không nói gì à? Bố lại hỏi. Lúc này mẹ mới đặt bình tưới xuống, hơi mất kiên nhẫn nói, thì nói được gì chứ? Con gái anh từ nhỏ đã bốc đồng, nghĩ gì làm nấy, anh cũng đâu phải không biết. Lần này tôi chỉ khóa tiền trong thẻ người thân của nó 1 tháng, anh biết nó tìm tôi đòi tiền kiểu gì không? Nó còn dám nói dối là bị bắt cóc. Tôi nhìn thấy mẹ tức đến ôm ngực, tôi cuống cuồng lao tới giải thích, mẹ con không có, con thật sự bị bắt cóc.
Anh tưởng tôi sẽ tin à? Tôi là mẹ nó, chỉ cần nó đảo mắt một cái là tôi biết nó đang nghĩ gì, không thể nuông chiều nó nữa, anh cũng không được lén đưa tiền cho nó, nghe chưa? Bố im lặng gật đầu. Bố là giáo sư đại học, mẹ là giáo viên trung học, tính cách họ trầm ổn, có giáo dưỡng. Bà nội từng nói, từ nhỏ tôi giống như con khỉ nghịch ngợm, hoàn toàn không giống mẹ sinh ra. Vì thế từ khi tôi có nhận thức, mẹ đã đặt ra quy tắc cho tôi. Một câu nói chưa bao giờ nói hết, luôn bắt tôi phải đoán. Đoán sai chờ tôi chỉ có đủ loại hình phạt. Tôi bỗng cảm thấy mệt mỏi. Đúng lúc đó, điện thoại của bố đột nhiên rung lên. Khi ông nhìn thấy tin nhắn lập tức giật mình đứng bật dậy. Trong điện thoại là tôi toàn thân trần truồng, hai tay hai chân bị trói, miệng dán băng keo vàng. Tôi kinh hoàng trừng lớn mắt, tên tóc vàng vì tiền vậy mà chụp ảnh khỏa thân của thi thể tôi gửi cho bố. Bố lập tức gọi điện lại. Alo, mày là ai? Con gái tao đâu? Tên tóc vàng đeo mặt nạ nhận điện thoại chĩa camera về phía tôi. Hình ảnh chỉ lướt qua 1 giây. Ông chủ Lâm, con gái ông đang ở trong tay tôi. Chuẩn bị 100 vạn tôi sẽ thả con gái ông. Đừng báo cảnh sát, nếu không tôi sẽ phát tán ảnh của con gái ông. Nghe vậy, tôi lập tức hoảng hốt. Đám người xấu này, tôi đã chết rồi mà vẫn còn định đòi bố 100 vạn. Nhà tôi chỉ là gia đình công nhân viên chức bình thường. Mỗi tháng bố phải trả hơn 1 vạn tiền vay mua nhà. Mẹ phải gánh toàn bộ chi tiêu trong nhà, còn phải gửi tiền sinh hoạt cho ông bà nội. Để tiết kiệm, quần áo tôi mặc chưa bao giờ quá 100 tệ, đồ dùng sinh hoạt đều là hàng giảm giá, điện thoại cũng là đồ cũ, tiền sinh hoạt mỗi tháng ở đại học chỉ có 600, từng đồng đều phải tính toán. Nhà tôi làm sao có nổi 100 vạn nhưng bố lại lập tức đồng ý, lớn tiếng nói, tôi không báo cảnh sát, tôi đưa tiền, đừng động vào con gái tôi. Tên tóc vàng và tên gầy rõ ràng rất mừng. Tôi cảm động nhìn bố, nhưng giây tiếp theo lại nghe mẹ cau mày nói. Nhìn là biết trò đòi tiền của con gái anh rồi, anh cũng tin à? Tôi chỉ không gửi tiền sinh hoạt 1 tháng, nó đã bắt đầu diễn kịch uy hiếp tôi. Anh tin không? 100 vạn này không đưa cho nó cũng sẽ chẳng xảy ra chuyện gì. Nghe lời mẹ nói, tôi thất vọng vô cùng. Dù đây là trò diễn của tên tóc vàng dùng thi thể tôi, nhưng tôi vẫn hy vọng bố mẹ có thể đưa tôi về nhà. Điện thoại bị mẹ giật lấy, ánh mắt lạnh lùng của bà nhìn vào tôi trong màn hình. Thanh Vi, chỉ để đòi tiền mà con lại tự hạ thấp bản thân đến mức này. Mẹ thật sự quá thất vọng về con. Nói xong, bà dứt khoát cúp máy. Nước mắt tôi lập tức rơi xuống. Đây là câu dài nhất mẹ từng nói với tôi, nhưng từng chữ đều như dao đâm vào tim tôi. Bố cũng không tán thành nhìn mẹ. Chỉ 100 vạn thôi mà. Em mua một cái túi cũng hơn 100 vạn rồi. Lỡ con bé thật sự bị bắt cóc thì sao? Nghe vậy tôi trừng lớn mắt. Nhà tôi từ khi nào giàu như vậy? 100 vạn không lớn nhưng tôi không muốn nuông chiều những thủ đoạn lệch lạc của Thanh Vi. Tôi dạy học trong trường đã thấy quá nhiều đứa trẻ không được giáo dục tốt mà đi sai đường. Thanh Vi là con của chúng ta, tuyệt đối không thể đi vào con đường sai trái. Bố lắc đầu. Anh thật sự không hiểu quan điểm giáo dục của em. Rõ ràng hai gia đình chúng ta đều có tài sản hơn 100 triệu, vậy mà em cứ nhất quyết lừa Vi rằng nhà mình nghèo. Em định khi nào mới nói cho con bé biết sự thật? Mẹ không trả lời thẳng, bà nhẹ nhàng vuốt cành hoa mình yêu thích. Cây không tỉa thì không thẳng, người không dạy thì không nên. Vi ấy à, vẫn cần dạy dỗ thêm. Khi bà bẻ gãy nụ hoa trên cành, tôi chỉ cảm thấy hô hấp cũng trở nên khó khăn. Nhưng mẹ ơi, con là người, không phải là hoa. Tên tóc vàng và tên gầy không đòi được tiền hoàn toàn nổi giận. Thi thể của tôi bị chặt ra từng mảnh rồi bị vứt vào những thùng rác bẩn thỉu trong thành phố. Cứ tưởng là con mồi béo bở, ai ngờ lại là cục khoai nóng. Tôi trơ mắt nhìn chúng tiêu hủy chứng cứ, vứt xác, sau đó còn bán điện thoại của tôi cho bọn buôn đồ đen, còn bố mẹ thì không hề hay biết. Cho đến 1 tuần sau, cố vấn học tập ở trường gọi cho người liên hệ khẩn cấp của tôi. Thanh Vi đã 1 tuần không đến lớp rồi, gia đình có biết tin tức của em ấy không? Mẹ đang lên lớp nghe vậy, bà chỉ bảo cố vấn chờ một chút. Sau khi dạy xong tiết học, giải đáp xong câu hỏi của học sinh, bà mới quay về văn phòng gọi lại. Thầy Thẩm, thầy nói Thanh Vi đã 1 tuần không đến lớp sao? Giọng cố vấn có chút sốt ruột. Đúng vậy, 1 tuần rồi, sau khi xin phép rời trường, em ấy vẫn chưa quay lại. Bạn cùng phòng nói là em ấy về nhà. Mẹ cau mày nhưng vẫn rất bình tĩnh. Xin thầy chờ một chút, tôi gọi cho Thanh Vi trước. Cúp điện thoại, bà mở danh bạ. Trong điện thoại của mẹ có rất nhiều số của học sinh và phụ huynh. Số của tôi nằm lẫn giữa rất nhiều học sinh họ Lâm. Bà tìm rất lâu mới thấy số của tôi. Bà gọi điện, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được, xin vui lòng gọi lại sau. 1 lần, 2 lần, đến lần thứ 3, vẻ bình tĩnh của mẹ cuối cùng cũng xuất hiện một chút dao động. Bà đi tìm bố, bố vừa nghe đã lập tức cảm thấy có điều không ổn. Ông hoảng hốt gọi điện cho tôi, vẫn không thể liên lạc. Em à, Vi có khi nào thật sự bị bắt cóc không? Giọng bố run rẩy, mi tâm mẹ khẽ giật nhưng vẫn kiên quyết lắc đầu. Không thể nào, làm sao có thể chứ? Như đang phủ nhận cũng như đang chờ ai đó phủ nhận thay mình. Ngay lúc đó, điện thoại của mẹ đổ chuông, cố vấn học tập gọi lại. Có tin của Thanh Vi rồi, mời 2 người đến đồn cảnh sát một chuyến. Sắc mặt mẹ lập tức thả lỏng,
Bà quay sang nói với bố, đừng lo nữa, thầy cô đã tìm được Thanh Vi rồi, nghe giọng không tốt lắm, chắc chắn là con gái anh làm sai chuyện gì gọi chúng ta tới để phê bình đấy. Nói xong, bà lại tỏ vẻ không tình nguyện, thật mất mặt. Từ trước đến giờ toàn là tôi gọi phụ huynh của học sinh, chưa bao giờ bị giáo viên gọi, lại còn phải đến đồn cảnh sát nữa. Thanh Vi, con bé này thật phải dạy dỗ lại cho đàng hoàng. Vừa nói mẹ vừa tức giận ngồi lên xe của bố. Nghe những lời mẹ nói, tôi thấy rất buồn. Mẹ ơi, đây là lần đầu mẹ bị gọi phụ huynh, cũng sẽ là lần cuối cùng. Trong đồn cảnh sát, bố mẹ và cố vấn học tập đều có mặt. Lần cuối cùng các anh chị gặp Thanh Vi là khi nào? Chú cảnh sát hỏi. Cố vấn trả lời, 1 tuần trước, Thanh Vi xin phép tôi nghỉ, nói là ra ngoài tìm việc làm thêm. Nghe xong lời của cố vấn, mẹ cau mày bỏ gốc lấy ngọn, không lo học hành cho tốt mà đi làm thêm cái gì. Tôi khẽ co người lại. Đi học cũng phải ăn, cũng cần tiền mà, chỉ riêng tiền xe buýt đi tìm việc làm thêm đã tiêu hết 2 tệ cuối cùng trong thẻ người thân của tôi. Nếu không bị dồn đến đường cùng, tôi đâu phải đi tìm việc kiếm tiền. Còn 2 người thì sao? Chú cảnh sát nhìn về phía bố mẹ. Bố nói lần cuối cùng gặp Vivi là trước khi nó nhập học, nhưng 1 tuần trước nó có gọi điện cho chúng tôi. Nói đến đây, bố rõ ràng bắt đầu lo lắng. Thưa cảnh sát, rốt cuộc con gái tôi đã xảy ra chuyện gì? Ông có thể nói thẳng cho chúng tôi biết được không? Mẹ cũng cau mày. Đúng vậy, tôi còn bận chiều còn có tiết dạy. Có chuyện gì thì nói thẳng đi, nếu Thanh Vi phạm lỗi, chúng tôi tuyệt đối không bao che. Các cảnh sát nhìn nhau, họ mở một đoạn video trên một trang web. Mẹ của Thanh Vi, là tiết dạy chiều nay bà không đi được rồi. Ở đây có một đoạn video về Thanh Vi, bà xem trước đi. Trong video, tôi ăn mặc hở hang đang uốn eo nhảy múa trong một buổi livestream. Buổi livestream vô cùng náo nhiệt, rất nhiều người kéo đến xem nữ sinh đại học thanh thuần. Thậm chí trong phòng livestream, tôi còn nhìn thấy một vài ID quen thuộc. Đệt, đây chẳng phải học bá của trường chúng ta sao? Cô ta vậy mà livestream khỏa thân trên web đen à? Bình thường nhìn thuần khiết thế, ai ngờ lại lẳng lơ vậy. Học bá mà thân hình ngon thế này nhảy lên thì Hoa Khôi cũng phải nhường. Bọn họ nói đủ thứ, lôi toàn bộ thông tin thật của tôi ra phơi bày trần trụi trên phần bình luận. Tôi kinh ngạc nhìn đoạn video. Sao tôi có thể livestream nhảy múa được chứ? Còn gọi người xem là anh trai cầu xin họ tặng quà. Tại hiện trường, mặt mẹ lập tức tối sầm. Bà tức giận đập bàn. Con nghiệt nữ này, rõ ràng là nó cố tình trả thù tôi, cố tình đối đầu với tôi. Tôi chỉ cắt tiền sinh hoạt của nó 1 tháng thôi, vậy mà nó lại tự hạ thấp bản thân đi bán tiếng cười làm mất hết thể diện của gia đình. Thưa cảnh sát, mong các anh lập tức bắt nó về xử lý theo pháp luật. Bà kích động vô cùng, sắc mặt bố cũng rất khó coi. Nhưng chú cảnh sát lắc đầu nói, mẹ của Thanh Vi, bà bình tĩnh một chút. Trang livestream trái phép này là vụ án mà bộ phận an ninh mạng của chúng tôi vừa phá. Người trong video này không phải là Thanh Vi. Mẹ nhíu mày, không phải Thanh Vi nhưng rõ ràng đó là con gái tôi mà. Chú cảnh sát ôn tồn giải thích, đây chỉ là công nghệ AI đổi mặt. Nhưng tại hiện trường bắt giữ chúng tôi đúng là phát hiện thẻ sinh viên của Thanh Vi. Vì vậy chúng tôi nghi ngờ Thanh Vi thật sự có thể đã xảy ra chuyện. Chú cảnh sát vừa dứt lời, một nữ cảnh sát vội vàng chạy tới, cầm theo một bản báo cáo, vẻ mặt kích động. Tổ trưởng, kết quả giám định của vụ án phân xác đã có rồi. Xác nữ được xác định chính là Thanh Vi. Cô vừa nói ra, chú cảnh sát lập tức ra hiệu ngăn lại, nhưng mẹ đã nghe thấy cô nói là ai. Giọng bà run lên rõ rệt. Nữ cảnh sát không dám nói thêm. Chú cảnh sát cầm lấy báo cáo bảo cô ra ngoài. Sau đó ông quay lại nói với bố mẹ tôi, 2 người đừng kích động, người tên Thanh Vi rất nhiều, chưa chắc là con gái 2 người đâu. Nhưng tôi biết Thanh Vi đó chính là tôi. Tôi tận mắt nhìn thấy tên gầy chặt đứt tay chân và đầu của tôi rồi vứt vào thùng rác. Mẹ cố gắng kìm nén cảm xúc nhưng ánh mắt vẫn dán chặt vào bản báo cáo khám nghiệm trong tay cảnh sát. Chú cảnh sát bất đắc dĩ trước mặt bố mẹ tôi chậm rãi mở bản báo cáo, bên trên hiện ra rõ ràng ảnh thẻ sinh viên của tôi. 3 ngày trước, chúng tôi nhận được tin báo của cư dân rằng trong thùng rác phát hiện những phần nghi là mô cơ thể người. Chúng tôi lập tức hành động tiến hành kiểm tra các thùng rác xung quanh. Tổng cộng đã tìm thấy các phần thi thể trong 13 thùng rác. Theo giám định ban đầu của pháp y, người chết là nữ khoảng 19 tuổi, thời gian tử vong là 1 tuần trước. Do phần quan trọng là đầu vẫn chưa được tìm thấy nên chưa thể xác định nguyên nhân tử vong cụ thể. Hiện tại sau khi xét nghiệm DNA, chúng tôi gần như có thể xác định nạn nhân là. Nói đến đây, chú cảnh sát dừng lại nhìn về phía bố mẹ tôi. Lúc này 2 tay bố đã nắm chặt, mặt mẹ trắng bệch, ánh mắt hoảng loạn. Chú cảnh sát dường như có chút không nỡ, nhưng vẫn bình tĩnh nói, Thanh Vi. Khi tên của tôi được nói ra, trong phòng lập tức vang lên tiếng khóc thảm thiết. Không thể là Vivi, Vivi đang ngoan ngoãn học trong trường, sao có thể là con bé được. Mẹ kích động đập bàn, lớn tiếng chất vấn, bà như phát điên mà gào lên, nhưng các cảnh sát chỉ im lặng. Sắc mặt mẹ từ đỏ chuyển sang trắng, bà đột nhiên lao đến trước mặt cố vấn học tập, túm cổ áo cô ấy mà gào lên, trường các người làm ăn kiểu gì vậy? Tôi giao con cho các người, tại sao nó lại ra khỏi trường? Tại sao nó lại chết? Trả con gái cho tôi, trả con gái cho tôi.
Cố vấn bị bà kéo đến đỏ bừng mặt gần như không thở nổi. Mọi người vội vàng kéo mẹ ra. Một nữ cảnh sát rót cho mẹ một cốc nước nhẹ nhàng an ủi. Bà Phương, chúng tôi hiểu tâm trạng của bà, nhưng bây giờ chưa phải lúc truy cứu trách nhiệm. Hiện tại chúng tôi mới chỉ xác định được thi thể là của Thanh Vi nhưng vẫn chưa tìm ra hung thủ giết em ấy. Hy vọng bà có thể bình tĩnh lại phối hợp với chúng tôi sớm phá án, cũng để Thanh Vi được yên nghỉ. Dưới sự an ủi của nữ cảnh sát, mẹ cuối cùng cũng bình tĩnh lại. Bây giờ xin hai người nhớ lại xem gia đình có kẻ thù nào không? Thanh Vi ở trường có từng mâu thuẫn với ai không? Ánh mắt mẹ trống rỗng im lặng không nói. Bố mắt đỏ hoe. Thưa cảnh sát, vợ chồng chúng tôi luôn sống hòa thuận với mọi người, hoàn toàn không có kẻ thù. Con gái tôi Vi cũng ngoan ngoãn hiểu chuyện, tuyệt đối sẽ không. Nói đến đây, bố bỗng như bị nghẹn lại. Ông vội vàng mở điện thoại, trong khung chat vẫn còn dừng lại ở bức ảnh khỏa thân của tôi. Trong nháy mắt, ông trừng to mắt. Là thật, Vi con bé thật sự đã bị bắt cóc. Dáng vẻ thất thần của ông lập tức thu hút sự chú ý của cảnh sát. Khi họ nhìn vào màn hình điện thoại của bố, sắc mặt lập tức thay đổi. Đây là cái gì? Các người có manh mối quan trọng như vậy, tại sao không báo cảnh sát ngay lập tức? Không khí trong đồn cảnh sát lập tức thay đổi. Ánh mắt của các chú cảnh sát trở nên sắc bén. Họ hỏi, vậy tức là một tuần trước có người bắt cóc Thanh Vi đòi tiền chuộc từ hai người. Hai người không đưa tiền nhưng cũng không báo cảnh sát. Bố khó khăn nuốt nước bọt, ông gật đầu. Đúng vậy, lúc đó chúng tôi nghĩ là con bé đùa dai nên không quá để ý chuyện này. Mà là đùa sao? Viên cảnh sát đang hỏi rõ ràng không nhịn được nữa, giọng lập tức cao lên. Đây là ảnh khỏa thân của con gái ông. Đứa trẻ nào lại đùa kiểu gửi ảnh khỏa thân của mình rồi nói mình bị bắt cóc? Bố bị hỏi đến cứng họng, mắt mẹ lập tức đỏ lên, nghẹn ngào nói, rất nhiều đứa trẻ đến tuổi dậy thì đều nổi loạn. Tôi thấy quá nhiều học sinh vì một chuyện nhỏ mà dọa tự tử với bố mẹ. Tôi nghĩ Thanh Vi cũng chỉ là nổi loạn thôi. Ai mà ngờ trong xã hội an toàn thế này lại có chuyện bắt cóc. Là lỗi của tôi, tất cả đều là lỗi của tôi. Bà che mặt khóc nức nở, nhưng lần này không còn ai an ủi bà nữa. Bà Phương, con gái bà đã gửi cho bà rất nhiều tin nhắn, còn có tin cầu cứu rõ ràng như vậy. Mẹ ơi, con bị bắt cóc rồi cứu con. Chú cảnh sát chỉ vào tin nhắn, lông mày nhíu chặt. Tại sao bà chỉ trả lời bằng dấu chấm lửng? Dấu chấm lửng này có ý nghĩa gì? Tất cả mọi người đều nhìn về phía mẹ. Tôi cũng tò mò nhìn bà. Mẹ luôn trả lời tôi bằng ký hiệu. Bà nói như vậy vừa ngắn gọn vừa rõ ràng. Vì tôi là con gái bà, có nhiều lời không cần phải nói quá nhiều. Nhưng tôi rất ngốc, nhiều suy nghĩ của mẹ tôi không đoán được. Mẹ lúng túng giải thích, tôi lúc đó đang lên lớp thấy tin nhắn này, tôi theo phản xạ trả lời một ký hiệu. Sau khi gửi đi rất lâu mà không nhận được tin nhắn tiếp theo nên tôi mới nghĩ đó là trò đùa của Thanh Vi. Tôi không coi là thật. Những người khác nghe lý do hoang đường này đều im lặng. Đúng lúc đó, những người đi điều tra bên ngoài vội vã chạy vào. Tổ trưởng có phát hiện mới, chúng tôi vớt được một đầu người ở con sông phía nam thành phố. Pháp y đang xác nhận, 10 phần thì 8-9 phần là của nạn nhân. Khi có kết quả xác nhận cái đầu đó chính là của tôi, bố mẹ hoàn toàn sụp đổ. Dưới sự giúp đỡ của pháp y, thi thể của tôi được ghép lại một cách kỳ lạ nhưng vẫn thiếu tay thiếu chân. Tôi nhìn cơ thể mình bị khâu lại giống hệt con búp bê vải tôi từng chơi hồi nhỏ nhưng còn xấu hơn cả búp bê, cả người như một con quái vật khâu vá xấu xí vô cùng. Quả nhiên mẹ vừa nhìn thấy đã nôn ngay. Tôi thở dài, lặng lẽ bay ra khỏi phòng xác, nhưng không lâu sau, bên trong vang lên tiếng khóc thảm thiết. Từ thông tin do bố mẹ cung cấp, vụ án nhanh chóng có tiến triển, cảnh sát nhanh chóng tìm được hiện trường nơi tôi bị giết, cũng có được tung tích của tên tóc vàng và tên gầy. Hóa ra sau khi vứt xác, chúng đã chuẩn bị trốn ra nước ngoài. Sau khi nhận được tin này, bố mẹ không chịu rời đi. Họ yêu cầu đi cùng cảnh sát để bắt người nhưng bị ngăn lại. Xin đừng làm ảnh hưởng đến việc điều tra của chúng tôi. Nếu có tiến triển, chúng tôi sẽ thông báo ngay cho hai người và mong hai người khi nhận được tin nhắn thì nhớ trả lời kịp thời. Câu cuối cùng, viên cảnh sát trẻ nhìn mẹ với chút châm biếm. Mẹ cúi đầu, bố chỉ biết gượng gạo gật đầu. Tôi nhìn họ thất thần lái xe rời đi. Sau khi lên xe, mẹ từ đầu đến cuối không nói một lời. Bố cũng im lặng. Gia đình này cuối cùng đã có điều gì đó thay đổi. Vụ án phân xác xảy ra tại trường đại học gây chấn động lớn, vô số người bàn tán, thậm chí còn xuất hiện rất nhiều phiên bản lời đồn. Do ảnh khỏa thân của tôi và video livestream AI bị phát tán, nhiều người bắt đầu suy đoán ác ý. Nghe nói vì thiếu tiền nên ra ngoài bán thân, kết quả bị hiếp rồi giết. Con gái phải biết tự trọng, không tự trọng thì bị chặt xác đó. Lệnh truy nã là hai người đàn ông nhìn đã thấy không phải người tốt, sinh viên bình thường thì làm sao gặp chuyện như thế được. Những lời bàn tán ngày càng nhiều, còn lúc này trong một phòng ký túc xá, mấy cô gái đã tức đỏ cả mắt. Đám cư dân mạng chết tiệt, Vi không phải loại người như thế. Cậu ấy chết rồi mà họ còn bịa đặt, thật muốn nửa đêm bò qua đường mạng bóp chết bọn họ. Nghe họ nói vậy, tôi cảm động vô cùng. Từ nhỏ đến lớn, mẹ quản tôi rất nghiêm. Cho đến khi lên đại học gặp mấy người bạn cùng phòng này, tôi mới có những người bạn thật sự. Tiền sinh hoạt mỗi tháng chỉ 600 tệ. Ngoài tiền ăn uống ra, tôi gần như không còn đồng nào dư. Nhưng họ thường xuyên giúp tôi,
thỉnh thoảng mua đồ ăn, mua đồ giúp tôi. Nhưng mẹ dạy tôi rằng không thể coi lòng tốt của người khác là điều hiển nhiên, không thể trở thành kẻ ăn bám. Vì vậy tôi mới muốn đi tìm việc làm thêm. Không được, tôi không thể để họ bôi nhọ danh dự của Thanh Vi như vậy. Vi trong sạch, từ đầu đến cuối cậu ấy không làm sai gì cả. Người sai là bọn lừa đảo đó, tôi nhất định phải minh oan cho cậu ấy. Người đề nghị là Nhã Đan, trưởng phòng ký túc xá của chúng tôi. Những người khác cũng gật đầu. Thế là khi mọi người còn đang suy đoán ác ý về tôi, Nhã Đan đăng một bài viết, cô ấy đã tan nát như vậy, các người không có tư cách mắng cô ấy. Bài viết có 9 tấm ảnh. Tấm đầu tiên là bảng điểm tôi đứng hạng nhất toàn khóa. Tấm thứ hai là ảnh tôi tham gia các hoạt động và cuộc thi nhận giải thưởng. Những tấm sau là tủ quần áo nghèo nàn của tôi, những đôi giày đã rách. Tấm cuối cùng là tôi đang ôm một cái bánh bao vừa ăn vừa cúi đầu đọc sách. Ngay từ khi chúng tôi quen Thanh Vi, cậu ấy đã học rất giỏi nhưng gia cảnh lại rất khó khăn, thường xuyên phải ăn bánh bao vì không có tiền. Cậu ấy xinh đẹp, khí chất tốt, người theo đuổi xếp thành cả đội bóng nhưng cậu ấy chưa từng yêu ai, luôn giữ mình trong sạch. Chúng tôi đối xử tốt với cậu ấy sẽ trả lại gấp 10 lần. Lần này cậu ấy chỉ vì không có tiền nên ra ngoài tìm việc làm thêm mới gặp phải kẻ xấu. Cậu ấy đã tan nát thành như vậy rồi, tại sao các người còn bịa đặt và bôi nhọ cậu ấy? Các người có tư cách gì để mắng cậu ấy? Chỉ vì các người có cái miệng thôi sao? Bài viết đầy cảm xúc tràn ngập phẫn nộ, chỉ vài phút sau khi đăng, lượt chia sẻ đã vượt 10.000. Độ nóng bùng nổ trong chốc lát, tất cả mọi người đều nói về cô gái tan nát ấy. Tài khoản chính thức của trường cũng nhanh chóng chia sẻ lại để ủng hộ. Trong ký túc xá, Nhã Đan lau nước mắt nhìn các bạn cùng phòng. Lượt chia sẻ đã hơn 10.000 rồi, theo tình hình này sẽ có ngày càng nhiều người biết sự thật. Những người khác đều gật đầu. Thanh Vi là bạn của chúng ta, không ai được phép bôi nhọ cậu ấy. Mấy người nhìn nhau cười. Tôi cũng cảm động vô cùng, không ngờ họ có thể làm đến mức này. Không khí đang ấm áp, bỗng một bạn cùng phòng cầm điện thoại hét lên, Nhã Đan, mau xem này, có người phản bác chúng ta ở bên dưới, họ nói chúng ta nói dối. Người đăng bài phản bác là một blogger có mấy trăm nghìn người theo dõi. Tôi cũng rất thương cảm cho Thanh Vi, nhưng tôi buộc phải nói ra sự thật. Bài viết này quá phiến diện, không phải toàn bộ sự thật. Lời của anh ta lập tức thu hút rất nhiều người. Gia đình Thanh Vi rất giàu. Bố cô ấy là giáo sư đại học, mẹ là giáo viên trung học của chúng tôi, xe đi lại là Porsche, nhà ở biệt thự nhỏ, cô ấy làm sao có thể thiếu tiền. Nói xong, anh ta còn đăng cả ảnh, trong ảnh chính là thông tin của bố mẹ tôi. Chỉ trong chốc lát, bố mẹ tôi cũng bị cư dân mạng đào ra, trên mạng lập tức lại tranh cãi ầm ĩ. Mấy người bạn cùng phòng tức đến nhảy dựng lên, nhưng cũng không biết làm gì. Họ bắt đầu mơ hồ, tại sao tôi rõ ràng là con nhà giàu nhưng lại sống tiết kiệm đến như vậy, thậm chí chỉ vì một công việc làm thêm nhỏ mà mất mạng. Tôi lặng lẽ bay về nhà. Trong nhà yên tĩnh đến đáng sợ, phòng khách bừa bộn khắp nơi đồ đạc vỡ tung, còn có rất nhiều chai rượu rỗng. Bố vốn luôn gọn gàng sạch sẽ, giờ đây lại lôi thôi nhếch nhác, quần áo cũng không thay. Ông say khướt lẩm bẩm, Vi, bố xin lỗi con. Trong phòng ngủ, mẹ ngồi đờ đẫn trên giường không hề nhúc nhích, trong tay bà vẫn cầm tấm ảnh của tôi. Đột nhiên điện thoại của mẹ vang lên, là phụ huynh của một học sinh gọi đến. Bình thường dù đang làm gì mẹ cũng sẽ nghe máy, nhưng lần này bà nhìn cũng không thèm nhìn. Trên mạng bàn tán xôn xao, chuyện đó cũng lan đến trường của mẹ. Nhà trường gọi điện, sau khi nghe máy, mẹ chỉ nói một câu, tôi xin nghỉ việc. Tôi có chút kinh ngạc, không ngờ mẹ lại từ chức, dù sao bà vẫn luôn rất yêu công việc này. Sau khi từ chức, mẹ còn đọc những lời bình luận trên mạng. Bà để lại một câu dưới bài viết của blogger kia, đều là lỗi của tôi, đừng trách con gái tôi. Bình luận này lập tức khiến vô số người suy đoán, mà trên mạng chỉ cần có ai nói xấu tôi một câu, mẹ sẽ điên cuồng mắng lại. Cho đến khi cảnh sát gọi điện, mẹ dường như mới lấy lại chút lý trí. Bà Phương, chúng tôi đã bắt được hung thủ giết Thanh Vi ở biên giới, hai người có muốn đến gặp không? Mẹ nghiến răng, giọng đầy hận thù. Gặp, tôi muốn gặp. Tôi theo mẹ đến đồn cảnh sát. Trong phòng thẩm vấn chính là hai kẻ đã giết tôi, tên tóc vàng và tên gầy. Tóc của chúng đã bị cạo chọc, trên người mặc đồ tù. Khoảnh khắc nhìn thấy chúng, trong mắt mẹ như rỉ máu. Chính các người đã giết con gái tôi. Tên tóc vàng vẫn ngông nghênh, hoàn toàn không coi mẹ ra gì. Nghe câu hỏi của mẹ hắn còn bật cười. Ai mà biết con nhỏ đó yếu ớt vậy. Tao chỉ cầm cục gạch đập một cái thôi, ai ngờ nó cạch một cái là chết luôn. Nghe hắn nói, gương mặt mẹ co giật. Mày là mẹ nó à? Nói thật lúc đầu tao cũng không định giết nó. Giết người thì phạm pháp mà. Tao chỉ định bắt cóc nó tống tiền thôi, ai ngờ nó vô dụng như vậy, đến 10 vạn cũng không đòi được. Nhà tụi mày cũng kỳ lạ thật, nhắn tin còn trả lời bằng dấu chấm lửng. Tao đúng là mở mang tầm mắt. Hắn cười cợt không kiêng dè, như nhớ lại lúc đó hắn còn ôm bụng cười lớn. Mặt mẹ càng lúc càng trắng bệch, môi tím tái. Sau khi gặp xong hai kẻ đó, cảnh sát đưa lại di vật của tôi cho mẹ. Đây là điện thoại của Thanh Vi, bên trong có vài thứ tôi nghĩ bà nên xem. Mẹ run lên, bà mở phần ghi chú, trong đó là những dòng nhật ký hàng ngày của tôi. Đến Tết rồi, mình chúc mẹ năm mới vui vẻ.
Mẹ trả lời mình một dấu hỏi. Mẹ chắc cũng đang nói năm mới vui vẻ nhỉ. Hôm nay là sinh nhật mình, mẹ hình như quên mất, nhưng mẹ trả lời mình một dấu chấm. Mình thật sự rất muốn mẹ nói với mình một câu sinh nhật vui vẻ. Hôm nay mình lỡ tiêu thêm 3 hào, mẹ chỉ để lại cho mình 100 tệ nhưng tiền lớp phải đóng 60 tệ. Mẹ trả lời mình một số 1, vậy mình đợi thêm một ngày. 1 tháng rồi, mẹ vẫn chưa trả lời. Đợi thêm một ngày nữa, nếu mẹ vẫn không trả lời, mình sẽ đi thử công việc làm thêm đó. Đọc đến đây, mẹ đột nhiên quỳ sụp xuống đất. Bà ôm chặt điện thoại, khóc đến đau đớn. Xin lỗi, Vivi, đều là lỗi của mẹ. Mẹ không phải là một người mẹ tốt. Vụ án nhanh chóng được đưa ra xét xử. Ngày xét xử có rất nhiều người đến, ông bà nội, ông bà ngoại, bố mẹ, các bạn cùng phòng của tôi, còn có rất nhiều người xa lạ. Khi bản án được tuyên, tất cả mọi người đều rơi nước mắt. Tên tóc vàng và tên gầy vì tội bắt cóc, giết người và phân xác, chúng sẽ phải sống cả đời trong tù chuộc lại tội lỗi của mình. Nhưng những người bên ngoài nhà tù cũng giống như những con thú bị nhốt trong lồng. Bố mẹ bị gia tộc ruồng bỏ, mất việc, hôn nhân cũng hoàn toàn tan vỡ. Sau khi rời khỏi tòa án, bố và mẹ lập tức ly hôn, mất đi tôi họ trút toàn bộ oán hận lên nhau, thậm chí nhìn nhau cũng thấy ghét. Bố thu dọn hành lý chuẩn bị rời khỏi nơi đầy đau thương này, còn mẹ ở lại trong căn nhà ấy. Mẹ không chịu nổi cú sốc dần trở nên điên dại. Bà thường ôm ảnh của tôi lẩm bẩm nói chuyện như thể muốn bù lại những lời trước kia chưa từng nói. Mỗi lần ra ngoài nhìn thấy một cô bé, bà lại tưởng đó là tôi, lao tới gọi, Thanh Vi. Tôi biết bà đang muốn bù đắp cho tôi, nhưng tôi đã không còn cần nữa. Khi xuống âm phủ để đầu thai, Diêm Vương hỏi tôi kiếp sau muốn làm gì. Tôi nói tôi muốn làm một con bướm hoa trong nhà kính luôn cần người chăm sóc tưới nước, nhưng tôi muốn làm một con bướm tự do và bay đi thật vui vẻ. Chuyện đến đây đã hết. Cái chết của Thanh Vi không chỉ là một bi kịch đau lòng, mà còn là hồi chuông cảnh tỉnh cho những phương pháp giáo dục sai lầm, nơi tình yêu thương bị nhân danh bằng sự áp đặt, nghèo khổ giả tạo và sự im lặng lạnh lùng. Đến cuối cùng, lời giải thích hoàn chỉnh nhất mà người mẹ có thể nói với con gái lại là lúc cô ấy đã không còn trên cõi đời này nữa. Tự do mà Thanh Vi hằng mong ước, giờ đây đã thuộc về một kiếp sau xa xôi. Nếu câu chuyện ngày hôm nay mang lại cho bạn những phút giây suy ngẫm về tình cảm gia đình và cách chúng ta lắng nghe người thân yêu, hãy chia sẻ cảm xúc của bạn dưới phần bình luận nhé. Để không bỏ lỡ những câu chuyện tâm lý, ngôn tình bi kịch sâu sắc tiếp theo trên kênh, xin vui lòng nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đồng hành và lắng nghe. Chúc các bạn một ngày bình yên.